Hôm 24 tháng 4, phiên họp mới nhất của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã diễn ra với sự chủ trì của Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov. Tại cuộc họp, nhà ngoại giao hàng đầu của Nga cùng Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đã lên tiếng cảnh báo về ngưỡng nguy hiểm mà thế giới đang đối mặt. Liên quan cuộc xung đột Đông Âu, mới đây rộ tin Ukraine lên kế hoạch tấn công quy mô lớn vào thủ đô Moscow của Nga. Thực hư ra sao? Trong khi đó, theo Washington Post, Mỹ đang âm thầm chuẩn bị cho âm mưu diệt trừ ông trùm nhóm Wagner Prigozhin. Về tư cách thành viên NATO của Ukraine, nhà lập pháp Hungary nói Kiev nên xin phép Nga trước khi bàn đến vấn đề này. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác, WHO hợp tác với quỹ Bill and Melinda Gates và các tổ chức phi chính phủ quốc tế để nỗ lực đảo ngược tình trạng sụt giảm tỷ lệ tiêm chủng ở trẻ em. Anh Quốc mạnh tay ngăn chặn sự thống trị của các gã khổng lồ công nghệ. Giới khảo cổ khai quật xác ướp hơn 1.000 năm tuổi ở Peru. Tất cả sẽ có trong chương trình hôm nay. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay để cùng cập nhật những diễn biến đáng chú ý trên thế giới. Thưa quý vị, mới đây, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã chủ trì cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về vấn đề chủ nghĩa đa phương và sự hình thành của Hiến chương Liên Hợp Quốc. Trong bài phát biểu tại cuộc họp, nhà ngoại giao hàng đầu của Nga cảnh báo thế giới đang tiến dần đến ngưỡng rất nguy hiểm, hơn cả chiến tranh lạnh. Theo ông Lavrov, tình hình trở nên tồi tệ hơn là do nhiều nước mất niềm tin vào chủ nghĩa đa phương. Ngoại trưởng Nga cáo buộc chính sách trừng phạt đơn phương của phương Tây đã phá hủy lợi ích của toàn cầu hóa. Không ai cho phép thiểu số phương Tây thay mặt cho toàn nhân loại. Họ nên cư xử một cách đàng hoàng và tôn trọng đối với tất cả các thành viên trong cộng đồng quốc tế, ông Lavrov nói, qua đó kêu gọi các nước làm sống lại văn hóa đối thoại giữa các quốc gia. Trong khi đó, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres ngồi cạnh ông Lavrov trong cuộc họp cũng có nhận định tương tự. Ông nói, thế giới đang đối mặt với cuộc khủng hoảng chưa từng có, hệ thống đa phương đang chịu áp lực lớn nhất kể từ khi Liên Hợp Quốc thành lập. Căng thẳng giữa các cường quốc đang ở mức cao nhất trong lịch sử. Nguy cơ nổ ra xung đột do rủi ro hoặc tính toán sai lầm hiện cũng rất cao, ông Guterres nhấn mạnh, đồng thời kêu gọi các giải pháp đa phương hiệu quả để ngăn chặn, giải quyết các xung đột một cách hòa bình và đối phó với bất ổn kinh tế, cũng như loại bỏ các thách thức trong nỗ lực nhằm chống lại vũ khí hạt nhân. Nga hiện giữ chức Chủ tịch luân phiên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trong tháng 4. Liên quan đến xung đột Đông Âu, Sky News mới đây đưa tin chiến lược của quân đội Ukraine từ khi nổ ra xung đột là nỗ lực phòng thủ, nhưng thực chất quốc gia này vẫn tiến hành các cuộc tấn công qua biên giới Nga. Theo Sky News, tờ Washington Post đã trích dẫn tài liệu bị rò rỉ của Lầu Năm Góc cho thấy chính quyền Kiev có dự tính táo bạo là tấn công vào lãnh thổ Nga. Trước đó, Mỹ can ngăn Ukraine làm điều này. Theo các tài liệu, Ukraine đã lên kế hoạch tấn công hàng loạt vào sâu trong nước Nga. Ngay ngày tưởng niệm nổ ra cuộc chiến là 24 tháng 2, kế hoạch tấn công đó có cả thủ đô Moscow. Tờ Washington Post cho biết, người đứng đầu Tổng cục Tình báo Ukraine, Thiếu tướng Kirilo Budanov nói rằng, các sĩ quan của ông ấy đã sẵn sàng tập kích hàng loạt vào ngày 24 tháng 2 bằng tất cả những gì mà họ có. Tuy nhiên, Nhà Trắng đã bày tỏ lo ngại trước việc Ukraine tấn công vào lãnh thổ Nga, vì điều đó sẽ khiến Điện Kremlin đáp trả mạnh tay hơn. CIA đã lưu hành một báo cáo bí mật cho thấy, chỉ 2 ngày trước cột mốc 24 tháng 2, tình báo Ukraine đã đồng ý yêu cầu hoãn tấn công vào Moscow của Mỹ. Cũng theo tờ Washington Post, các quan chức Mỹ đã cân nhắc đến kế hoạch loại bỏ ông trùm tập đoàn quân sự tư nhân Wagner của Nga Yevgeny Prigozhin vì nhóm lính đánh thuê của ông ta ngày càng có sức ảnh hưởng ở châu Phi. Trong các trang tài liệu do một cựu thành viên của lực lượng vệ binh làm rò rỉ, có một danh mục gồm các kế hoạch hợp tác giữa Mỹ và đồng minh nhằm hạ gục nhóm Wagner. Tờ Washington Post cho biết Mỹ đã cân nhắc cung cấp thông tin để giúp Ukraine loại trừ ông Prigozhin cùng nhóm lính đánh thuê. Các tài liệu bị rò rỉ không có nhiều bằng chứng về việc CIA, Lầu Năm Góc hay cơ quan nào của Mỹ khiến nhóm Wagner thất bại trong 6 năm qua. Các tài liệu có đề cập đến một cuộc tấn công bất ngờ ở Libya nhưng lại thành công. Sự kiện này đã phá hủy một máy bay vận chuyển của nhóm Wagner. Các quốc gia phương Tây đã cáo buộc nhóm Wagner truyền bá những thông tin sai lệch ở châu Phi. Ông Prigozhin đã gọi đó là hành động chống lại chủ nghĩa thuộc địa ở châu Phi. Nhà bình luận Anas El Gomati ở Libya nói với tờ báo rằng
tập đoàn quân sự tư nhân Wagner có lẽ là tác nhân gây bất ổn nhất hiện tại ở Libya. Một trang tài liệu khác được Washington Post trích dẫn cho thấy, Tổng cục Tình báo Ukraine, dẫn đầu là ông Kirill Budanov, đã lên kế hoạch tấn công các lãnh đạo Wagner ở Mali. Politico trích dẫn các nguồn tin ẩn danh trong chính quyền Tổng thống Joe Biden cho biết, Nhà Trắng đã đưa cho Ukraine lời cảnh báo tương tự đối với chính quyền do Mỹ hậu thuẫn ở Afghanistan hồi 2021. Theo nguồn tin, Washington đã kêu gọi Kiev không dàn quân quá mỏng hoặc tham vọng quá mức. Đây được cho là điều mà Tổng thống Biden đã nói với người đồng cấp Afghanistan Ashraf Ghani trước khi Mỹ rút quân khỏi quốc gia Nam Á. Cảnh báo được Mỹ đưa ra trong bối cảnh nước này lo ngại cuộc phản công sắp tới của Ukraine không đạt được kết quả như mong đợi, dẫn đến việc ông Biden sẽ phải hứng chịu làn sóng chỉ trích từ cả trong nước lẫn ngoài nước. Theo Politico, một số quan chức Mỹ đã đề xuất một thỏa thuận đình chiến hoặc ngừng bắn tạm thời, tạo cơ hội cho Kiev phục hồi và tái vũ trang. Họ cũng được cho là đang thuyết phục Kiev ngồi lại vào bàn đàm phán với cam kết cung cấp cho Ukraine những đảm bảo an ninh tương tự như một thành viên NATO, cùng những nỗ lực về mặt quân sự tài chính. Politico gần đây báo cáo rằng Ukraine đã ghi nhận 100.000 binh sĩ thiệt mạng, bị thương và mất tích trong vòng 14 tháng xung đột. Hãng tin cũng chỉ ra Kiev đã tiêu thụ số vũ khí đạn dược lịch sử với tốc độ vượt quá khả năng đáp ứng của ngành quốc phòng phương Tây. Liên quan đến vấn đề gia nhập NATO của Ukraine, mới đây Thứ trưởng Ngoại giao Ba Lan ông Piotr Wawrzyk khẳng định cuộc xung đột hiện nay giữa Nga và Ukraine hoàn toàn có thể tránh được nếu Đức không cố gắng trì hoãn quá trình gia nhập NATO của Ukraine. Trong cuộc phỏng vấn với đài phát thanh Polsai trong nước, ông Wawrzyk nói, Đức, Pháp và các nước Tây Âu nói chung đã luôn phản đối việc Ukraine trở thành một phần của EU hoặc NATO. Nhà ngoại giao cho rằng lập trường này của Berlin khó có thể thay đổi khi nhắc đến những bình luận gần đây của Bộ trưởng Quốc phòng Đức Boris Pistorius. Cụ thể, trong một bài phát biểu vào cuối tuần trước, người đứng đầu Bộ Quốc phòng Đức nói, đây không phải là thời gian để quyết định về vị trí của Ukraine trong NATO. Các thành viên của khối nên xem xét vấn đề này với cái đầu lạnh và trái tim nóng, không phải ngược lại. Thứ trưởng Ngoại giao Ba Lan nhấn mạnh, nếu Đức không tìm cách trì hoãn việc Ukraine gia nhập NATO, nếu Ukraine nhận được lời mời gia nhập liên minh từ nhiều năm trước tại Munich, cuộc xung đột ở nước này như hiện nay sẽ không dễ dàng. Theo ông Wawrzyk, việc trao tư cách thành viên NATO cho Ukraine nên diễn ra càng sớm càng tốt, bởi điều này không chỉ vì an ninh của Ukraine hay Ba Lan mà của toàn bộ khu vực. Nga đã nhiều lần chỉ trích rằng một trong những nguyên nhân khiến họ mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine là nhằm ngăn nước này gia nhập NATO. Moscow luôn coi sự mở rộng về phía đông của khối quân sự do Mỹ dẫn đầu là một mối đe dọa an ninh lớn đối với nước Nga. Trong khi đó, nghị sĩ Hungary bà Dora Duro lại cho rằng Ukraine chỉ được phép gia nhập NATO khi có sự chấp thuận của Nga thông qua một thỏa thuận riêng biệt. Trong buổi phỏng vấn với tờ Izvestia, thành viên Nghị viện Hungary bà Dora Duro đã nói rằng chiến dịch quân sự của Nga ở Ukraine có nghĩa là ngăn cản Kiev gia nhập NATO. Việc Ukraine gia nhập NATO mà không có sự đồng ý của Nga sẽ gây leo thang căng thẳng. Bà Duro bình luận thêm, miễn là biên giới Ukraine vẫn còn bị tranh chấp và xung đột vẫn tiếp diễn, thì NATO không thể kết nạp Ukraine. Để không đối mặt với rủi ro, tư cách thành viên NATO của Ukraine chỉ khả thi khi Nga chấp thuận thông qua một thỏa thuận riêng biệt. Theo bà Duro, việc Ukraine gia nhập NATO sẽ là động lực để nước này tiếp tục đàn áp các nhóm dân tộc thiểu số, trong đó có cả người gốc Hungary, Nga và Romania. Một diễn biến đáng chú ý khác ở châu Âu, hôm 24 tháng 4, Hội đồng châu Âu tuyên bố thành lập một phái bộ dân sự ở Moldova với mục tiêu là tăng cường khả năng cho hoạt động an ninh của quốc gia này. Theo CNN, một số lĩnh vực chính yếu mà phái bộ sẽ tham gia ở Moldova là quản lý khủng hoảng, an ninh mạng và chống lại hành vi thao túng thông tin từ nước ngoài. Trong tuyên bố của Hội đồng, nhà ngoại giao hàng đầu Liên minh châu Âu, ông Josep Borrell cho rằng Moldova là một trong những quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất từ xung đột Nga-Ukraine. EU đã chứng kiến các hành động gây bất ổn của Nga đối với Moldova. Ông Borrell khẳng định, chúng tôi sẽ tăng cường hỗ trợ cho Moldova để bảo vệ an ninh, toàn vẹn lãnh thổ và chủ quyền của quốc gia này. Việc thành lập phái bộ là hoạt động chính trị quan trọng mà EU muốn hỗ trợ cho Moldova vào thời điểm khó khăn hiện nay. Theo Hội đồng châu Âu, Moldova đã gửi lời mời EU triển khai phái bộ dân sự từ hồi tháng 1. Nhiệm vụ của họ là xây dựng hòa bình với nhiều hoạt động như đào tạo cảnh sát hay cải cách tư pháp. Khi các ngoại trưởng EU nhóm họp tại Luxembourg hôm 24 tháng 4, họ cũng thảo luận về tình hình Moldova và Georgia bên cạnh cuộc chiến Ukraine.
Trước đó, Nga đã bị cáo buộc kích động đảo chính ở Moldova nhằm kéo nước này vào cuộc chiến giữa Moscow và Kiev. Cả Tổng thống Moldova, bà Maya Sandu và Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đều đưa ra các cảnh báo tương tự. Tuy nhiên, Bộ Ngoại giao Nga đã phủ nhận và cho rằng đây là những cáo buộc vô căn cứ. Chuyển qua các tin tức nổi bật khác trên thế giới. Thưa quý vị, Tổng thống Brazil Luiz Inácio Lula da Silva hôm 24 tháng 4 đã đến thăm cơ sở vật chất của công ty hàng không vũ trụ của Bồ Đào Nha, OGMA, tại thủ đô Lisbon của nước này. Bên sẽ chịu trách nhiệm sản xuất máy bay chiến đấu Super Tucano thông qua thỏa thuận hợp tác với tập đoàn hàng không vũ trụ Embraer SA của Brazil. Tiếp đón nhà lãnh đạo quốc gia Nam Mỹ là Thủ tướng Bồ Đào Nha Antonio Costa. Đây là một trong những hoạt động thuộc khuôn khổ chuyến thăm chính thức của ông Lula đến Bồ Đào Nha. Chuyến công du bắt đầu từ ngày 22 tháng 4 và sẽ kết thúc vào ngày hôm nay 25 tháng 4. Cuối tuần trước, Bộ trưởng Quốc phòng Brazil João Múcio thông báo công ty sản xuất máy bay của nước này Embraer SA sẽ hợp tác với OGMA để sản xuất các loại máy bay theo tiêu chuẩn NATO. Embraer nắm giữ 65% vốn của OGMA, đã thiết kế phát triển nhiều loại máy bay, trong đó nổi bật là Super Tucano, một loại máy bay cường kích hạng nhẹ. Hôm 24 tháng 4, Vương quốc Anh đã công bố luật mới nhằm kìm hãm quyền lực của các tập đoàn công nghệ lớn như Google, Facebook và Amazon. Theo đó, các gã khổng lồ công nghệ sẽ không thể tác động đến sự cạnh tranh trong lĩnh vực kỹ thuật số. Theo chính phủ Anh Quốc, luật mới sẽ tăng cường bảo vệ người tiêu dùng bằng cách cho phép từ chối đăng ký trực tuyến dễ dàng hơn, người dùng cũng được hỗ trợ đánh giá hành vi giả mạo nhiều hơn. 2 năm trước, Cơ quan Giám sát chống độc quyền cùng Cơ quan Cạnh tranh và Thị trường của Anh Quốc đã thành lập đơn vị thị trường kỹ thuật số. Đơn vị này có nhiệm vụ điều chỉnh các thị trường mới như mạng xã hội. Tuy nhiên, đơn vị bị thiếu cơ sở pháp lý để thực hiện nhiệm vụ của mình. Dự luật mới đã được Quốc hội Vương quốc Anh thông qua. Đơn vị thị trường kỹ thuật số sẽ được tăng quyền hạn đối với các tập đoàn công nghệ có doanh thu toàn cầu hơn 25 tỷ bảng Anh hoặc có doanh thu tại Anh trên 1 tỷ bảng. Năm 2022, Liên minh châu Âu đã ban hành luật riêng để ngăn chặn sự thống trị độc quyền của các gã khổng lồ công nghệ. Cũng trong ngày 24 tháng 4, ngân hàng Standard Chartered của Anh Quốc dự đoán rằng trị giá đồng tiền điện tử Bitcoin có thể đạt mức 100.000 đô la Mỹ vào cuối năm 2024. Ngân hàng đa quốc gia này cho biết tình trạng mùa đông crypto đã kết thúc. Mùa đông crypto ám chỉ một giai đoạn ảm đạm của thị trường tiền số khi giá các đồng tiền điện tử liên tục giảm và khó phục hồi trong thời gian dài. Trưởng bộ phận nghiên cứu tiền điện tử của Standard Chartered, ông Jack Kendrick cho biết, đồng Bitcoin có thể thu được lợi nhuận từ các yếu tố xung quanh như sự bất ổn của ngành ngân hàng, các tài sản rủi ro đã được ổn định khi Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ kết thúc chu kỳ tăng lãi suất, đồng thời khả năng sinh lời của tiền điện tử đã khả quan hơn. Ông Kendrick nói rằng, dù có nhiều yếu tố không đảm bảo, nhưng chúng tôi nghĩ việc Bitcoin chạm mốc 100.000 đô la Mỹ đang ngày càng rõ ràng. Từ đầu năm 2023, giá Bitcoin đã dần phục hồi. Trong tháng 4, giá Bitcoin lần đầu tiên chạm mốc 30.000 đô la Mỹ kể từ tháng 10 năm 2022. Các tin tức xã hội, văn hóa, thể thao nổi bật. Thưa quý vị, đại dịch COVID-19 kéo dài suốt 3 năm qua đã dẫn đến tình trạng sụt giảm tỷ lệ tiêm các mũi vaccine cơ bản cho trẻ em ở hơn 100 quốc gia, khiến nhiều căn bệnh như là sởi, bạch hầu, bại liệt và sốt vàng da bùng phát trở lại. Trong bối cảnh đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã hợp tác với Quỹ Bill and Melinda Gates, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF, Liên minh Vaccine Gavi cùng chương trình nghị sự tiêm chủng 2030 và nhiều đối tác khác để đưa ra lời kêu gọi The Big Catch Up, nỗ lực đuổi kịp. Được dẫn dắt bởi các chuyên gia y tế hàng đầu, The Big Catch Up là một nỗ lực toàn cầu nhằm đảo ngược tình trạng sụt giảm tỷ lệ tiêm chủng ở trẻ em tại 20 quốc gia, chiếm 75% số trẻ em bỏ lỡ các mũi tiêm vaccine cơ bản trong năm 2021. Chương trình cũng nhằm mục đích tăng cường sự sẵn sàng của các dịch vụ chăm sóc sức khỏe cho hoạt động tiêm chủng. Theo WHO, trong năm 2021, 25 triệu trẻ em dưới 1 tuổi đã bỏ lỡ ít nhất một mũi tiêm vaccine cơ bản. Tỷ lệ tiêm chủng toàn cầu ở trẻ em trong năm nay đã giảm xuống 81% từ mức 86% vào năm 2019. Tại giải Ngoại hạng Anh, câu lạc bộ Tottenham mới đây đã quyết định sa thải huấn luyện viên tạm quyền Cristian Stellini sau trận thảm bại 1-6 trước Newcastle vào cuối tuần trước, khiến hy vọng lọt top 4 mùa giải của đội bóng thành London trở nên mong manh.
Chủ tịch Tottenham Daniel Levy trong thông báo hôm 24 tháng 4 đã gọi thất bại trước Newcastle là thảm khốc không thể chấp nhận được, đồng thời cho biết huấn luyện viên Stellini sẽ rời vị trí hiện tại cùng ekip của mình. Theo thông báo, trợ lý huấn luyện viên Ryan Mason sẽ thay thế, làm huấn luyện viên tạm quyền đến hết mùa giải. Stellini trở thành huấn luyện viên tạm quyền cho Tottenham vào cuối tháng 3 sau khi đội bóng sa thải huấn luyện viên Antonio Conte. Đây là lần đầu tiên ông Stellini đảm nhiệm vai trò huấn luyện viên của một đội bóng. Trong 4 trận nhà cầm quân 48 tuổi người Ý dẫn dắt, Tottenham có 1 trận thắng, 1 hòa và 2 thua. Thưa quý vị, các nhà khảo cổ học Peru vừa phát hiện một xác ướp khoảng 1.000 năm tuổi, trong đó một phần da và tóc của xác ướp này vẫn còn nguyên vẹn. Xác ướp được tìm thấy tại khu khảo cổ Cajamaquilla gần thủ đô Lima. Các nhà khảo cổ cho rằng đây là cơ thể của một thanh thiếu niên, từ những đồ vật bằng gốm được tìm thấy gần thi thể. Các nhà khảo cổ ước tính xác ướp có niên đại từ 1.100 đến 1.200 năm, nghĩa là người này có thể sống trong nền văn minh Lima hoặc Ica. Hiện các nhà khảo cổ vẫn tiếp tục khám phá những điều mới mẻ tại khu phức hợp Cajamaquilla. Hồi tháng 1, họ cũng đã khai quật được xác ướp của 8 trẻ em và 12 người trưởng thành. Những người này được cho là đã thiệt mạng trong một lễ hiến tế. Nội dung vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.